Đức Thánh Cha Francisco không lùi bước trước cuộc chiến chống nạn buôn người. Vatican, thứ Ba ngày 8 tháng 2, Ngày Thế giới cầu nguyện và suy tư chống nạn buôn người lần thứ 8 với chủ đề Sức mạnh của sự chăm sóc, phụ nữ kinh tế và nạn buôn người. Đức Thánh Cha gửi sứ điệp video kêu gọi mọi thành phần trong xã hội không lùi bước trước cuộc chiến chống nạn buôn người và mọi hình thức nô lệ và bóc lột. Ngày Thế giới cầu nguyện và suy tư chống nạn buôn người được Đức Thánh Cha Francisco thiết lập vào năm 2014 và ấn định vào ngày 8 tháng 2 mỗi năm, trùng vào ngày lễ kính thánh nữ Josephine Bakita, người Sudan. Từ 5 lên 8 tuổi đã bị bắt làm nô lệ và bị bán đi bán lại nhiều lần cho đến khi sang Ý. Và tại đây, chị đã trở lại Công giáo và gia nhập dòng bác ái thánh nữ Canossa. Trong sứ điệp, trước hết, Đức Thánh Cha cảm ơn Liên hiệp Quốc tế, các bề trên tổng quyền dòng nữ và Liên hiệp các bề trên tổng quyền các dòng nam và nữ, đặc biệt nhóm Talitha Kum đã tổ chức cầu nguyện và suy tư trong ngày này. Tiếp đến, Đức Thánh Cha nói, chủ đề của năm nay, sức mạnh của sự chăm sóc, phụ nữ, nền kinh tế và nạn buôn người, mời gọi chúng ta xem xét tình trạng của phụ nữ và trẻ nữ là thành phần phải chịu nhiều hình thức bóc lột, gồm cả hôn nhân cưỡng bức, nô lệ trong gia đình và nơi làm việc. Mỗi năm, hàng nghìn phụ nữ và trẻ nữ bị mua bán đã tố cáo về hậu quả nghiêm trọng của các mô hình quan hệ dựa trên sự phân biệt đối xử và tùng phục. Đức Thánh Cha khẳng định rằng hoạt động buôn người là bạo lực, nhưng phụ nữ và trẻ nữ phải gánh chịu điều này, một vết thương hở trong thân mình Chúa Kitô, trong toàn thân mình nhân loại. Vết thương này cũng ảnh hưởng đến chính mỗi người. Ngài khen ngợi nhiều phụ nữ can đảm dám đứng lên chống lại bạo lực và mời gọi tất cả mọi người cũng làm như vậy, nói không với mọi hình thức bạo lực. Ở điểm này, Đức Thánh Cha đề cập đến Thánh Bakita. Thánh nữ từng là nạn nhân của hình thức này, chỉ cho chúng ta con đường để biến đổi. Cuộc đời của Thánh Bakita cho chúng ta biết rằng sự thay đổi là có thể xảy ra khi chúng ta để cho mình được biến đổi từ sự quan tâm chăm sóc của Chúa dành cho mỗi người. Đó là sự chăm sóc của lòng thương xót. Tình yêu thương đã thay đổi chúng ta một cách sâu sắc và khiến chúng ta có khả năng chào đón những người khác như anh chị em. Chúa đã chăm sóc Josephine Bakita, đồng hành cùng thánh nữ trong quá trình chữa lành vết thương do nạn nô lệ gây ra, đến mức khiến trái tim, tâm trí và toàn thể con người thánh nữ có khả năng hòa giải và tự do. Đức Thánh Cha khuyến khích mỗi phụ nữ và thiếu nữ dấn thân cho sự biến đổi và chăm sóc cho các trường học, gia đình và xã hội. Ngài cũng mời gọi tất cả mọi người không đứng ngoài quá trình biến đổi này, nhưng theo gương người Samari nhân hậu, cúi xuống chăm sóc vết thương của nạn nhân của vụ cướp, bởi vì chăm sóc là hành động của Chúa. Kết thúc sứ điệp, Đức Thánh Cha mạnh mẽ kêu gọi mọi thành phần trong xã hội không lùi bước trước cuộc chiến chống nạn buôn người và mọi hình thức nô lệ và bóc lột. Ngài nói, hãy để cho sự phẫn nộ tiếp tục sống cho mỗi người, không sợ khi đối diện với sự ngạo mạn của bạo lực và không khuất phục trước nạn tham nhũng tiền bạc và quyền lực.